Có một con chó đốm rất thích đi du lịch đó đây. Nó sống với một châm ngôn, tuổi trẻ phải chơi, làm là phải hưởng thụ. Nó có được bao nhiêu tiền là đi du lịch hết, và thích đăng Facebook những khoảnh khắc đi du lịch đó đây và nhận rất nhiều tim. Hôm nay nó lãnh lương, nó quyết định nghỉ phép vài hôm để đi du lịch. Nó sang Pháp, qua Trung Quốc, Thái Lan, ôi ai cũng ngưỡng mộ. Đến một ngày nó đang du lịch leo núi, trượt chân né bị thương, nằm cấp cứu. Nó không còn tiền trang trải viện phí, bố mẹ dưới quê phải bán nhà cửa, vay mượn tiền ở quê để trang trải viện phí cho nó. Đúng là cuộc sống không ai biết trước được chữ ngờ.